Chúng con kể tới nước mẹ chưa trời, xin cha che chở bỏ lời chúng con nguyện trong cơn gian nan thế tôn nở đồng trên niệm kinh sang la. Lạy Đức Thánh Trai tìm Đức Chúa Giêsu. Lạy Đức Thánh Tìm cả Thánh Tự Tịnh Đức Thánh Đức Bà Maria. Lạy Ông Thánh Giuse là Ông Thánh Sạch Đức Bà Maria trọn đời đồng trên. Lạy các Thánh Tự Đạo Việt Nam. Cùng các đẳng linh hồn đặng lên chung nghỉ ngơi hạ xem tay mặt đến chùa trời sáng lên vui vẻ vô cùng amen. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần amen. Kính mời an họ an toàn. Vang vang tiếng pháo vang vang bên đám cưới rước dâu về làng, thênh thang hoa cưới thênh thang, từ trong ra phố hoa màu đẹp xinh, người đi chúc phúc uyên ương, chúc cô dâu hiền bên chàng rể yêu, chúc cho đẹp mối duyên tình thuyền lòng chung bên bạc này. Là mấy ông mà không có mặt ở đây rồi, mà bà này nhiều thôi. Con nhận quà, con hai đứa nhận quà ở đây để cho đồng bào ở đây nhà này mà cảm quý. Dễ mời anh ngồi đi, mời anh ngồi đi, mời chủ nước, mời anh ngồi đi. Duyên lứa đôi nụ cười hồng mừng duyên lứa đôi. Vang vang tiếng pháo vang vang, nhà bên đám cưới rước dâu về làng. Đám cưới vui
xuân hoa thắm khoe màu thì mùa cưới cùng theo nhau về kia rộn ràng trai gái phố phường vui vào ngày hội xôn xao khắp gần xa. Hoa tình yêu đã ngát hương rồi cùng nhau vui hát câu sum vầy thật dịu dàng cô dâu áo hồng xinh bên chưa sẽ hiền phơi phới xuân nồng xin chúc cho đôi bạn tâm đồng cùng ý hợp tình thêm sắc xuân phai sẵn phai trong suốt cuộc đời làm đẹp lòng mẹ cha đôi lứa ta thắm lên đôi ngọn nến hồng càn ly rượu mừng cho lứa đôi xuyên trước mai sẽ mối tình nồng chúc mừng hạnh phúc trăm năm. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga,
lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho tháng sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xu rồi đó. Mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Một, hai, ba, vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình bảo đảm là linh đình. Trai bên gái ai nấy cũng cười thật tươi. Ngày xuân hoa lá khoe màu tươi, muôn sắc huy hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền lên mối duyên trầu cao. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xứng lứa lại vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng, cho đôi vợ chồng nên mối duyên trầu cao. Ô vui quá xa bà con ơi, nhà trai là hăng hái chứ bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc sùng vầy cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy tam, tôi tính năm mà này đó cưới luôn cho thằng sáu. Anh tính cái cho rồi cái tôi với anh đây mặn xui. Ông xui cũng đang nói với bà xui, dâu giới để hiền nó xinh quá chị xui ơi. Chứ ngày hôm nay chuyện sắp nhỏ nó xong rồi, nếu tiện cái tụi mình tính luôn chuyện kỳ với tôi. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau để trọn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tin yêu sáng. Cho nhau môi mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn chính nguyên phơi phới. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật là ok. Và cô đã
của đôi lứa yêu nhau. Ai năm trôi qua nhưng tình đông tan ngò, tôi sợ thân mình là bọt bèo, làm sao dám mơ gì từ bây giờ. Tôi sợ ngàn cái mộng đời chưa rõ tương lai. Giờ thời gian thương cố gây thần tiên, kia cách đôi tình duyên đêm người xưa đã quên. Hôm nay đón gánh tiếp hồng, em báo tin mừng lấy chồng giàu sang.